Anh Yên, anh Yên ơi, kể từ nay anh không còn sợ cô đơn. Bên anh hằng trọn đời chăm sóc yêu thương, buồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy ở bên em sẽ đưa anh về lại Việt Nam mà tìm nơi chữa bệnh cho dân nghèo. Bởi vì say mê anh em cuồng sao anh không thấu hiểu để em mà lì anh chi rồi em phải ủ tơ. Trời ơi dòng tố mập ma phòng để giờ phải ra chồng hành phải xa Yên.